Khi mà quài bị chuột cắn đứt dây nguồn như này, các bạn bấm công tắc quài sẽ không có nguồn cấp vào cho quài và quài sẽ không kêu được. Đến lúc này thì các bạn sẽ tìm kiếm và đấu nối dây nguồn cho quài. Các bạn sẽ tháo mở quài ra này. Quài của xe thì đã bị chuột cắn đứt toàn bộ dây nguồn này.